Chào mọi người, hôm nay chúng ta sẽ cùng bàn về chủ đề phong thủy trong cuộc sống. Cá nhân tôi thường nhìn nhận phong thủy như một dạng tâm lý học môi trường, nơi không gian sống tác động trực tiếp đến cảm xúc và tư duy. Còn bạn thì sao? Bạn có tin vào tầm ảnh hưởng của phong thủy không? Đừng ngần ngại để lại ý kiến dưới phần bình luận để chúng ta cùng thảo luận và có thêm những góc nhìn mới mẻ nhé. Phong thủy là một nét đặc trưng của phương Đông và chủ đề này ngày càng được phổ biến ở phương Tây, nhưng theo góc nhìn của tôi thì nó không phải là cái gì đó huyền bí. Nhà tâm lý học Carl Jung từng nói rằng, trừ khi bạn có thể ý thức được cái vô thức của mình, nếu không, nó sẽ chỉ huy cuộc đời bạn và bạn gọi đó là số phận. Phong thủy trong mắt tôi chính là thông qua môi trường để thay đổi tiềm thức, thay đổi trạng thái tâm lý, thậm chí thay đổi hành vi, biến bạn thành một người khác và ở mức độ nào đó chính là thay đổi cơ hội của bạn. Xem xong nội dung video này, bạn chỉ cần đơn giản thay đổi môi trường xung quanh là có thể khiến bản thân dần dần trở nên mạnh mẽ hơn. Nội dung hôm nay sẽ bao gồm khái niệm về thói quen nguyên tử, về phong thủy và một số kiến thức về kinh tế học hành vi, tất cả gồm 9 luận điểm. Cộng dồn năng lượng, nhân tính không gian, ám thị ăn mặc, đối thoại trong gương, đàm phán ghế cứng ghế mềm, ảnh hưởng âm nhạc, hiệu ứng người ngồi cạnh, đếm ngược cái chết, và cuối cùng con người mới là cái phong thủy lớn nhất. Luận điểm khởi động đầu tiên là cộng dồn năng lượng. Nếu làm được điều này, cuộc sống của bạn sẽ thay đổi khá rõ ràng. Quan điểm này đến từ cuốn sách về thay đổi thói quen bán chạy nhất nước Mỹ gọi là thói quen nguyên tử. Nói đơn giản thế này, tôi dám đánh cược với bạn, nếu bạn là một người ở bẩn, bạn tuyệt đối không thể kiên trì trong 1 tháng giữ cho phòng mình sạch sẽ ngăn nắp. Dọn phòng sạch 1 ngày thì đơn giản, nhưng kiên trì 1 tháng gần như không thể. Vậy có người lại đề xuất, tại sao phải tự dọn phòng mà không tìm người giúp việc cho xong? Nhưng thực ra hoàn toàn khác nhau. Vì người giúp việc chỉ dọn phòng cho người khác thôi, còn việc bạn tự dọn phòng chính là đang thay đổi thói quen của chính bạn. Việc dọn phòng mang lại sự thay đổi mà bạn không tưởng tượng nổi đâu. Đó là lý do vì sao Jordan Peterson trong 12 quy tắc sống, ông ấy đã nói quy tắc đầu tiên là hãy dọn dẹp căn phòng của mình. Ví dụ khác, vào thời nhà Thương, Trụ Vương muốn làm đôi đũa ngà voi, Cơ Tử phản đối đến cùng. Vì cho rằng có đũa ngà thì phải có bát vàng mới xứng, có bát vàng thì phải có bàn cao cấp gỗ tốt, rồi phải có đại điện trang hoàng hơn mới hợp. Kết quả là Trụ Vương xây dựng quy mô lớn, rừng thịt, ao rượu và đưa nhà Thương đến chỗ diệt vong. Ngay sau khi bạn dọn phòng sạch sẽ, phân loại quần áo, bàn không hạt bụi, bạn về nhà sẽ thấy áo mình bẩn không xứng với căn phòng, rồi thấy tóc không xứng với bộ đồ, thấy bộ đồ nhăn nhúm không xứng với tủ đồ ngăn nắp. Thế là bạn bắt đầu là phẳng quần áo. Nó tạo ra hiệu ứng cộng dồn giúp bạn sạch sẽ, gọn gàng và tạo ra nhiều cơ hội hơn, vì bước nhận diện đầu tiên không thể đảo ngược. Còn nếu không để ý sự sạch sẽ, bạn sẽ gặp hiệu ứng cửa sổ vỡ. Ví dụ, trong khu phố văn minh, một hôm đột nhiên có một cửa sổ bị vỡ. Nhưng nếu những chiếc cửa sổ vỡ đó cứ để mặc ngày này qua tháng khác, nó sẽ gửi đi một thông điệp ngầm là đây chẳng ai quan tâm cả. Kết quả là những kẻ phá hoại sẽ tiếp tục ném đá vỡ các cửa sổ còn lại. Hay là người hút thuốc thấy đất đầy đầu thuốc sẽ tự nhiên búng thuốc xuống. Nhưng nếu đất sạch, họ sẽ giễm tắt rồi tìm thùng rác. Căn phòng ảnh hưởng đến bạn lớn như vậy. Nếu nó bẩn thỉu lộn xộn, bạn sẽ thấy cái gì cũng chẳng sao, và rồi bạn cũng thành người buông xuôi. Điểm thứ hai là sắp đặt theo bản năng. Là con người, ai cũng muốn hướng tới cái lợi, tránh cái hại và lười biếng. Nên ta phải lợi dụng tình huống mà thuận theo đặc điểm tính cách đó mà sắp đặt, thì hành vi tốt mới sẽ hình thành. Tôi hỏi bạn, khi bạn thức dậy vào buổi sáng, việc đầu tiên bạn làm là gì? Chắc chắn là xem điện thoại rồi. Tôi nói có phải không? Ít nhất kiểu gì cũng phải ngó xem bây giờ là mấy giờ. Nếu muốn bỏ thói quen nằm nướng, hãy để điện thoại ở phòng khách. Vì điện thoại như một bộ phận cơ thể, nên khi nó ở xa, bạn bắt buộc phải dậy để đi lấy. Đây là một cách gợi mở về khái niệm này. Còn nhiều ví dụ khác, như để đầy sách lên tủ đầu giường thay vì điện thoại. Lúc đó bạn sẽ thấy chán, vì không có thông tin nên việc duy nhất có thể làm là vớ cuốn sách lật vài trang. Đây gọi là hiệu ứng mồi nhử. Giống như việc mọi người thường nhớ nhất từ đầu tiên trong đống từ vựng. Muốn giỏi cái gì hãy để nó gần mình nhất. Muốn đọc sách hãy đọc 2 trang, cùng lắm 4 trang trước khi ngủ thôi. Nếu may mắn thì có kiến thức, không thì có giấc ngủ ngon. Như xem cuốn Trăm năm cô đơn, khi đó tên nhân vật loạn hết cả lên là bạn sẽ ngủ luôn. Hại thì ít mà lợi thì nhiều. Tóm lại là dựa vào sự thuận tiện của sinh hoạt để bồi dưỡng thói quen tốt, và dựa vào sự không tiện lợi để đẩy thói quen xấu ra xa. Muốn cai thuốc thì để thuốc lên thật cao, phải trèo ghế mở tủ mới lấy được, thì bạn sẽ hút ít đi rất nhiều. Nhiều người khi có mối quan hệ nam nữ xuất hiện là hút thuốc ít hẳn, vì bị bắt ra ban công hay xuống lầu hút, sau đó mà mệt quá nên nhai cái kẹo cho xong. Điểm thứ ba là ám thị trang phục vào bạn. Bộ quần áo bạn mặc vừa để người khác nhìn, vừa là ám thị tâm lý cho bản thân. Nghiên cứu cho thấy, nhóm người mặc áo trắng mà tin đó là áo bác sĩ thì sự chú ý vượt xa và tỷ lệ phạm lỗi giảm 1/2 so với khi nghĩ đó là áo thợ sơn.
Bộ đồ bạn mặc cũng sẽ tăng cường tố chất nghề nghiệp của người đó trong bạn. Nên tôi thích mặc vest ở nhà để dễ làm việc, chứ mặc áo phông là chỉ muốn nằm ườn sofa thôi. Hãy giả vờ cho đến khi bạn làm được. Muốn thành người thế nào hãy mặc đồ như họ. Thời gian lâu dần bạn sẽ có hành vi và thành công như họ. Điểm thứ tư là đối thoại trong gương. Nếu không có tiền tìm bác sĩ tâm lý, hãy nói chuyện với gương, vì bạn không thể lừa dối chính mình trước gương. Nó giúp tiềm thức phân ra một luồng giám sát bản thân. Thí nghiệm năm 1976 cho thấy người trong phòng có gương ít gian lận hơn hẳn phòng toàn tường. Khi gặp trắc trở đừng đổ lỗi cho số phận hay quá khứ, mà hãy nhìn vào gương trò chuyện chân tình. Bạn sẽ không nói dối được đâu. Lúc bị sếp ép làm tăng ca thì cứ để cái gương bên cạnh. Đây là một ý tưởng không tệ nếu muốn thành nhà tư bản thực thụ. Điểm thứ 5 là đàm phán ghế mềm. Chuẩn bị một cái sofa thoải mái trong cuộc giao dịch sẽ tăng tỷ lệ thuyết phục lên 40% vì xúc giác mềm, khiến não bộ thấy đối phương cũng dễ nói chuyện và dễ thỏa hiệp hơn. Đừng tách rời các cảm giác với tâm lý học, vì chúng đều được tổng hợp về não để đưa ra phán đoán. Điểm thứ 6 là ảnh hưởng của âm nhạc. Nhà hàng bật nhạc nhanh, khách sẽ nhai nhanh hơn. Trung tâm thương mại bật nhạc chậm để khách đi dạo lâu hơn. Cửa hàng ăn nhanh thì nhạc sập sình để bạn đi sớm. Nhà hàng cao cấp thì nhạc du dương để bạn ngồi lâu và sẽ gọi thêm rượu. Về rượu mới là thứ kiếm tiền. Điểm thứ 7, hiệu ứng ngồi cạnh. Ngồi cạnh bạn học ưu tú hay đồng nghiệp năng suất cao thì bạn cũng sẽ tốt lên. Nhưng ngồi cạnh người hiệu suất thấp thì tác hại cực lớn. Nếu trong phòng bạn nhìn ai cũng thấy nghiệp dư thì đã đến lúc bạn phải đổi phòng rồi. Đừng làm hạc đứng giữa bầy gà mà hãy tìm đến bầy hạc để làm con hạc yếu nhất. Bạn cứ nhớ rằng thành tựu của bạn là trung bình cộng của 5 người gần gũi nhất. Điểm thứ 8 là đếm ngược cái chết. Nhìn số ngày còn lại của sinh mệnh sẽ kích hoạt động lực làm việc ngay lập tức. Tính ra tôi còn hơn 10.000 ngày thôi. Nhìn con số đó bạn sẽ muốn để lại cái gì đó khác biệt. Cái chết là chủ đề triết học duy nhất đáng bàn trong suốt lịch sử nhân loại. Bởi vì con người chỉ thực sự nhận thức về cái chết một cách nghiêm túc khi bố mẹ họ đã qua đời. Vì vậy, ta phải khởi động bước này sớm hơn. Hãy cụ thể hóa thời gian của mọi hành động. Để thấy rằng số lần gặp lại bạn cũ sẽ không quá 40 lần đâu, nên hãy trân trọng mỗi lần gặp mặt. Nếu thấy hiệu suất việc gì làm cũng thấp, thì hãy thử làm một chiếc đồng hồ đếm ngược ngày chết nhé. Tôi nghĩ nó sẽ có tác dụng mạnh mẽ đến bạn. Điểm cuối cùng, đứng thứ 9, phong thủy tốt nhất chính là con người. Những thứ môi trường như âm nhạc hay bàn ghế chỉ ảnh hưởng đơn lẻ và ngắn ngủi. Nhưng người cùng làm việc và chung sống lâu dài, đặc biệt là bạn đời, sẽ ảnh hưởng đến bạn toàn diện không góc chết. Gặp người bi quan thì tôi khuyên nên rút lui vì kéo người ta lên rất mệt, còn bị kéo xuống thì rất nhanh. Hãy thận trọng khi chọn đối tượng kết hôn. Đừng chỉ nhìn tiền mà hãy nhìn trạng thái của họ. Họ có tích cực hay không? Vì họ chính là phong thủy lớn nhất của bạn. Lấy được người tốt thì cho dù nghèo cũng không sợ, vì trạng thái tốt sẽ giúp bạn ứng phó với vận xui một cách thanh thản. Còn trạng thái xấu thì chuyện bình thường cũng thành vận hạn. Hy vọng mọi người tìm được người phù hợp với từ trường của mình để càng sống càng tốt hơn. Mong rằng video này sẽ giúp bạn áp dụng phong thủy môi trường để cải thiện chất lượng cuộc sống. Cảm ơn đã lắng nghe.